Xin chào tất cả các bạn. Theo lời đề nghị của một số người bạn ở phương Tây thì hôm nay một lần nữa tôi sẽ giới thiệu với các bạn một đầu Victor model HR SC1000. Đây là một model rất đặc biệt của Victor và theo như quan điểm cá nhân của tôi thì đây có thể là một model đáng sưu tầm của hãng Victor, chúng ta không nên bỏ qua. Máy này có thiết kế cực kỳ đẹp, một mặt nhôm nhìn rất sang trọng, cùng với đó là hai hồ gỗ hai bên. Thiết kế này rất giống với những thiết kế của những máy model top of line. Mặt trước của máy có dòng chữ Compatible. Máy này có thể đọc được 4 loại băng, đó chính là băng VHS, VHSC, SVHS và SVHSC. Những model đầu video đọc được 4 loại băng như vậy thì chỉ có hai model mà thôi, đó chính là model HR SC1000 này và máy Bana model là NVV8000. Xét về kích cỡ băng thì chúng ta có hai loại băng chính, đó chính là băng to và băng nhỏ. Chẳng hạn như đây là băng to, băng VHS thông thường, loại này chúng ta thường rất gặp rất phổ thông. Còn ngoài ra đây chính là băng SVHS. SVHS thì là có thiết kế vật lý giống như là VHS vậy, nhưng mà xài băng tốt hơn, cho nên cái băng thông của tín hiệu sẽ tốt và cho ra hình ảnh sắc nét hơn nhiều. Thì so với lại băng thông thường thì chúng ta thấy là băng SVHS sẽ có thêm một cái lỗ như vậy, loại to. Còn đây chính là cái băng loại nhỏ. Băng loại nhỏ được gọi là VSC. Rồi ngoài ra còn có SVSC. Có chữ C có nghĩa là compact, tức là băng dạng nhỏ. Về thiết kế vật lý thì các băng này có kích thước nhỏ hơn so với lại những băng to. Tuy nhiên, độ rộng sợi băng vẫn là 1/2 inch và phương pháp xử lý tín hiệu là giống hoàn toàn với lại VHS. Nó chỉ khác về cái vỏ mà thôi. Vỏ này nhỏ hơn, cho nên là sẽ ít sợi băng và thời lượng nó sẽ ngắn hơn. Chẳng hạn như cuốn băng này chỉ có 45 phút mà thôi. Trong khi những cuốn băng to thì có sẽ cho đến thời lượng là 120 phút, 160 phút hoặc thậm chí là 180 phút. Băng VHSC ra đời để phục vụ cho các máy quay phim dạng nhỏ. Để thuận tiện cho việc quay phim thì đòi hỏi máy quay phim phải có kích thước nhỏ. Thì muốn quay phim có kích thước nhỏ gọn thì buộc phải cuốn băng phải nhỏ theo Cái băng này chỉ phục vụ cho việc là quay phim là chính. Chẳng hạn như ở đây tôi có một máy quay phim VHSC. Máy thuộc dạng máy đời đầu, có thiết kế rất cổ điển và có màu đỏ nhìn rất đẹp. Máy này sử dụng định dạng băng VHSC, tức là băng nhỏ. Chính vì sử dụng băng nhỏ cho nên là các dòng máy này có đặc điểm là rất nhẹ và chúng ta có thể rất dễ dàng mang đi trong các bữa dã ngoại, hoặc là chúng ta có thể là quay phim ngoài trời. Đây chính là phần phía dưới của hai băng. Đối với băng nhỏ chúng ta thấy là nó có hai riêu, tuy nhiên chỉ có một lỗ riêu mà thôi. Còn ở đây nó là một cái bánh răng rất to. Loại bánh răng này là nằm trong cái cuộn riêu thép cấp luôn, cuộn riêu dùng để cuốn băng. Thì đối với là dàn cơ của máy VHSC thì trong dàn cơ sẽ có một bánh răng và nó ăn khớp với lại cái thép cấp riêu này. Do phương pháp xử lý tín hiệu của VHS và VHSC là giống nhau, cho nên là những băng nhỏ VHSC sau khi được quay ở máy quay phim có thể được phát trên những đầu như vậy, những đầu VHS thông thường. Tuy nhiên, đối với những đầu mà không có chức năng đọc băng nhỏ thì chúng ta cần đến một thiết bị có tên gọi là VHSC adapter. Ở đây tôi có hai loại adapter thông dụng, đó chính là loại dùng pin và loại không dùng pin. Đây chính là loại dùng pin. Thiết kế nó như vậy. Ở đây chúng ta sẽ có một cái lỗ để gắn pin tiểu vào. Máy chỉ sử dụng duy nhất một pin tiểu mà thôi. Ở đây chính là cái cửa băng nhỏ. Khi chúng ta gạt vào đây, cửa sẽ mở lên và chúng ta cho băng nhỏ vào. Và chúng ta đậy lại. Chúng ta thấy là trong đây sẽ có motor điều khiển chuyển động. Lúc này cả hệ thống adapter và băng nhỏ có kích thước tương đương với lại kích thước của một băng VHS thông thường, cho nên chúng ta có thể cho một đầu VHS dân dụng. Ở đây chúng ta thấy có một cái lẫy màu đỏ. Cái lẫy này bảo vệ giả sử như chúng ta không cho băng thì cái lẫy này sẽ đưa ra và chúng ta không thể nào mà cho băng vào được. Chỉ riêng khi băng lock in thành công thì là lẫy stop vào, chúng ta mới có thể là sử dụng được mà thôi. Sau khi sử dụng xong, chúng ta muốn lấy băng nhỏ ra, chỉ việc gạt công tắc này qua bên phải mà thôi. Thì khi gạt thì là thiết bị này sẽ unlock in và thu sợi băng về, sau đó mở cửa ra chúng ta có thể lấy băng ra một cách dễ dàng.
Thiết kế của adapter này khá ấn tượng. Phải nói là đội ngũ kỹ sư được thiết kế ra cái adapter này cực kỳ tinh xảo, phải tính toán các kích thước rất chính xác để đảm bảo làm sao cho khi cho con băng này vào thì cả hệ thống này có kích thước tương đương với lại một băng VHS thông thường ha, giống kích thước hoàn toàn. Ở đây tôi có một loại khác, đó chính là loại không dùng pin. Loại này là loại dùng pin, dùng một cục pin tiểu, còn ở đây là loại không dùng pin. Chính vì không dùng pin cho nên là thiết bị này sẽ hoạt động dựa vào cái việc mà chúng ta kéo đẩy cái cửa như vậy. Đây, chúng ta sẽ cho băng vào ha. Sau đó chúng ta đẩy lên. Thì khi đẩy lên chúng ta thấy là có cái thanh răng, và hệ thống bánh răng này sẽ lót đinh sợi băng lên. Đây. Mẫu này là không dùng pin, sử dụng rất nhanh nè. Đây chính là riêu cuốn băng, và đây chính là riêu phát ha, riêu thắt cúp. Ở đây sẽ có bánh răng ăn khớp với lại bánh răng của cuốn băng nhỏ, và khi mà chúng ta sử dụng xong thì chúng ta sẽ kéo ra, sợi băng sẽ tự động thu về nha. Adapter này là không dùng pin. Máy Victor HKR SC1000 này ngoài phát băng to ra, nó còn có khả năng phát băng nhỏ mà chúng ta không cần dùng đến adapter. Ngoài ra, model HKR SC1000 này là một trong rất ít những máy VHS được thiết kế theo phong cách loading dạng cửa điện. Chúng ta sẽ nhấn nút và khay điện chạy ra như DCD vậy. Đây chính là cửa điện của máy. Cửa điện được thiết kế rất đặc biệt. Ở phần giữa này sẽ có một phần lõm cho phép chúng ta đặt băng nhỏ. Khi chúng ta muốn phát băng to, chẳng hạn như là băng VHS hoặc là SVHS, thì chúng ta sẽ để cả khay như vậy. Máy sẽ loading theo dạng cửa điện. Còn nếu như khi chúng ta muốn phát băng nhỏ, chẳng hạn như là băng VHSC hoặc là SVHC, chúng ta sẽ để băng nhỏ vào đây. Thiết kế rất ấn tượng. Ở đây có 3 nút nhấn vận hành băng cơ bản, và các nút này được thiết kế rất độc đáo theo dạng từ phía trên nhấn xuống. Đó chính là nút play, nút tạm dừng, nút stop. Còn 2 nút tua băng thì sẽ để ở mặt trước. Đây chính là phần đồng hồ hiển thị của máy, hiển thị các thông tin bao gồm là timer, counter, đèn TVU chỉ thị mức âm lượng và các món hoạt động của máy. Cũng giống như thiết kế của các máy S với đời cao, thì máy này có trang bị núm shuttle và jog dùng để tìm kiếm hình ảnh. Trong cái bên nhỏ này có rất nhiều công tắc biến trở dùng để thiết lập các hoạt động của máy, và chức năng của các nút này giống hoàn toàn với lại những model mà tôi đã giới thiệu cho các bạn lần trước. Chẳng hạn như là các biến trở dùng để chỉnh âm thanh audio khi chúng ta ghi băng nè, rồi chỉnh âm lượng headphone, chỉnh ảnh mờ lên sắc nét. Ở đây là các công tắc dùng để thiết lập I/O, rồi chọn auto tracking, thiết lập kênh, timer vân vân, rất nhiều. Trên cửa điện này sẽ có một vài đèn led, chẳng hạn như là đèn dùng để chỉ thị băng S, rồi chỉ thị băng to, chỉ thị băng nhỏ, rồi ngoài ra còn có đèn auto tracking, rồi đèn stereo, hi-fi vân vân. Đây chính là cái jack cắm AV input, bao gồm là theo chuẩn RCA thông thường và chuẩn S-Video. Chúng ta ưu tiên chọn S-Video thì chất lượng sẽ tốt hơn. 3 jack cắm RCA này đều được mạ vàng, chứng tỏ chúng ta thấy là khi thiết kế thì họ đã rất chú trọng đến chất lượng của âm thanh và hình ảnh. Đây chính là remote điều khiển của máy. Remote này thiết kế khá to với rất nhiều nút chức năng. Trên đây còn có cả LCD nữa. Ngoài ra,
còn có núm Shuttle và Jog dùng để tìm kiếm hình ảnh, phục vụ cho việc dựng phim. Đây chính là cái jack cắm AV phía sau của máy, khá là đơn giản, bao gồm là audio và video. Video sẽ có dạng RCA và S-Video. Ở đây chúng ta thấy là phần video và audio được bố trí xa nhau, riêng biệt nhau. Thì theo kinh nghiệm của tôi thì những máy thiết kế như vậy là những máy khá đắt tiền. Tại vì bên trong máy sẽ có hai phần xử lý tín hiệu riêng biệt với nhau, phần audio riêng và phần video riêng biệt. Cho nên là chất lượng của nó sẽ rất tốt. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy. Máy thiết kế rất đẹp và linh kiện dày đặc. Do là máy đời mới cho nên là sẽ sử dụng nguồn xung. Và nguồn xung này cũng chính là nhược điểm lớn nhất của máy. Nguồn xung này tuy nhỏ gọn nhưng mà chạy kém ổn định và không được bền. Tấm mạch to phía trên này đó chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu video. Mạch này có cấu tạo rất phức tạp, rất nhiều linh kiện. Và đối với các máy Victor GBC được sản xuất trong thời điểm này thì chúng ta thấy là thường là họ hay dùng những IC dạng hybrid như vậy. Tấm mạch này có cấu tạo rất phức tạp. Nhiệm vụ của tấm mạch này đó chính là xử lý tín hiệu video VHS và SVHS. Dưới đây cũng có mạch điện nữa và cấu trúc rất phức tạp, rất nhiều linh kiện và rất nhiều dây điện. Và ở đây cũng vậy. Điểm nhấn của máy đó chính là phần dàn cơ. Đây chính là loại dàn cơ đặc biệt có thể chạy được băng to và băng nhỏ. Ngoài ra phần hộp băng này được thiết kế theo dạng cửa điện chạy ra chạy vào giống như là đĩa CD vậy. Đây là loại dàn cơ cực kỳ hiếm của Victor. Chúng ta hiếm khi gặp loại dàn cơ này. Loại dàn cơ này chỉ sử dụng trong một vài model mà thôi. Những model có tính năng đọc được băng VHSC. Đây chính là phần trống từ của máy. Phần trống từ này giống với lại trống từ của các model SVS của Victor. Do băng VHS và VHSC có độ rộng sợi băng cùng là 1/2 inch và có phương pháp xử lý tín hiệu giống nhau, cho nên là cả hai loại băng này đều có thể sử dụng chung trống từ này. Bên cạnh trống từ sẽ có một con damper dùng để ổn định lực cân băng và tốc độ chạy băng. Đây chính là khu vực cụm tải, bao gồm block loading, motor loading, và đây chính là motor của cửa điện. Đây chính là riêu cuốn băng. Bên cạnh riêu cuốn băng này chúng ta sẽ thấy có một cái bánh răng nhỏ. Bánh răng này dùng để ăn khớp với lại riêu cuốn băng của băng VSC loại nhỏ. Đây nó sẽ ăn khớp với bánh răng này của băng nhỏ. Cái dàn cơ này chạy băng nhỏ thì là riêu này sẽ là riêu xả và riêu cuốn băng này sẽ được ăn khớp qua bánh răng nhỏ. Còn nếu chúng ta cho băng to vào thì bánh răng nhỏ này sẽ thụt xuống và riêu bên phải này sẽ có tác dụng là cuốn băng. Loại dàn cơ này còn có một điểm độc đáo nữa. Chúng ta hãy thử so sánh kích thước của băng to và băng nhỏ. Khi mà băng cho vào thì là vị trí của hai càng loading sẽ khác nhau. Băng nhỏ sẽ nằm gần ở phía dưới và băng to sẽ nằm ở phía trên. Cho nên là dàn cơ này được thiết kế cực kỳ đặc biệt. Nhờ có cấu trúc càng loading có thể thay đổi được vị trí. Đây chính là hai càng loading của máy. Đối với lại những máy VHS thông thường thì hai càng loading này chỉ có hai vị trí, đó là vị trí unloading và vị trí loading. Còn hai càng này đặc biệt hơn, nó sẽ có 3 vị trí, đó là vị trí unloading của băng nhỏ, vị trí unloading của băng to và vị trí loading. Trong cây băng sẽ có hai công tắc dùng để nhận biết loại băng. Đây chính là công tắc dùng để nhận diện băng to và đây chính là công tắc dùng để nhận diện băng nhỏ. Khi chúng ta cho băng nhỏ vào thì là băng này sẽ che công tắc này, một công tắc duy nhất mà thôi.
Khi hộp băng nhận biết được băng nhỏ thì hai càng này sẽ chạy xuống vị trí dưới cùng. Lúc này hai càng thu về ở vị trí dưới cùng và hai càng sẽ nằm ở vị trí hai lỗ này của băng nhỏ. Còn khi chúng ta cho băng to thì chỉ có công tắc bên trái này được che mà thôi. Khi hộp băng nhận diện được băng to thì hai càng này sẽ chạy lên ở vị trí cơ bản, giống như những đầu VHS thông thường. Tại vị trí phía trên này thì hai càng sẽ nằm ở vị trí tương thích với hai lỗ của băng to. Dàn cơ được thiết kế rất ấn tượng. Đây chính là khung dưới của máy. Ở đây chính là phần dàn cơ. Thoạt nhìn chúng ta thấy là loại dàn cơ này khá quen thuộc, sử dụng trong series HRS 5800, HRS 7800. Tuy nhiên, đây là loại dàn cơ đặc biệt. Nó có thể chấp nhận được hai loại băng là băng to và băng nhỏ. Loại dàn cơ này chỉ sản xuất ra với số lượng có hạn để đáp ứng cho một vài model mà thôi. Ưu điểm của loại dàn cơ này là sử dụng dây Cora có răng. Việc sử dụng dây Cora có răng này sẽ chống trượt, giúp tua băng khỏe hơn. Sau một khoảng thời gian dài hoạt động, nếu như sợi dây này bị trùng giãn ra thì chúng ta chỉ cần chỉnh lại cái bánh căng sên này mà thôi. Đây chính là hai bánh răng của hai càng lock-in. Hai bánh răng này sẽ có 3 điểm dừng. Điểm thứ nhất đó chính là điểm cuối cùng dành cho băng VSC. Điểm thứ hai đó chính là dành cho băng tiêu chuẩn, và điểm thứ ba đó chính là điểm full lock-in. Hai bánh răng sẽ được điều khiển bằng cam này. Loại dàn cơ này có một nhược điểm đó chính là rất khó tiếp cận để sửa chữa các chi tiết. Tại vì dàn cơ này được che bởi một cái tấm mạch rất to. Nếu muốn sửa chữa chúng ta buộc phải tháo tấm mạch này lên đầu tiên. Chúng ta mới có thể là sửa chữa các chi tiết phía dưới được. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem quá trình lock-in của máy diễn ra như thế nào. Đây chính là băng to. Đây chính là băng nhỏ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Ở đây tôi sử dụng băng S vs S. Khi bấm play thì hình ảnh rất tốt và âm thanh hi-fi xuất hiện ngay, chứng tỏ là kỹ thuật auto tracking của máy này khá tốt.
Victor có kỹ thuật xử lý hình ảnh rất là đẹp. Bây giờ tôi thử chức năng shuffle. Bây giờ tôi sẽ thử tua băng. Ở trạng thái tua băng, hai càng sẽ đưa về giúp giảm lực cản. Máy tua băng rất êm và rất khỏe. Cái bấm stop thì là hai càng lại đưa lên ở trạng thái chờ. Khi tua đến gần đoạn đầu của băng thì máy sẽ tự động giảm tốc độ để hạn chế tình trạng bị đứt băng. Bây giờ tôi thử phát một băng VSC. Cái băng này cũng khá là lâu rồi cho nên là sợi băng này không được tốt cho lắm. Sợi băng này có rất nhiều nếp nhăn. Mikasa 山は海抜およそ300メートル。山頂にある本宮神社の霊祭です。Vậy năm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đồ Victor model HRSC1000. Máy này có thể vừa đọc được băng to vừa đọc được băng loại nhỏ. Với thiết kế khá độc đáo thì máy này họ xứng đáng là một trong những model rất là đáng sưu tầm của hãng Victor. Nếu có thời gian thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một đầu bán chuyên dụng của Victor, cũng sử dụng tính năng lock-in, chấp nhận được hai loại băng là băng to và băng nhỏ. Hy vọng là tôi sẽ giới thiệu cho các bạn trong thời gian sớm nhất có thể. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.